Hành trình truy tìm hung thủ giết chết bà chủ tiệm quán cà phê ở Long Biên. Vụ án giết người tại quán cà phê Hương Sen ở Đức Giang, Long Biên, Hà Nội gây xôn xao dư luận thủ đô trong năm 2012. Và hung thủ đã bị bắt và mọi bí mật cũng đều được đưa ra ánh sáng. Và điều đặc biệt, tức là chỉ sau chưa đầy 40 tiếng đồng hồ, Công an thành phố Hà Nội đã điều tra và bắt gọn kẻ giết người, mặc dù hiện trường mọi dấu vết gần như là trắng trơn. Các bước tiến trong công tác điều tra của lượng cảnh sát Hà Nội nhanh đến mức ngay cả đến khi bị bắt thì đối tượng Triệu Quân Sự vẫn còn đang ung dung ngồi hưởng lạc chiến lợi phẩm đã kết được. Điểm mặt kẻ nghi vấn. Chiều ngày 22 tháng 8 năm 2012 thì lãnh đạo phòng PC45 Công an Hà Nội nhận được thông báo về một vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn quận Long Biên và xem xét tình hình cụ thể và nhận thấy đây là một vụ án giết người cướp của vô cùng man dợ. Hung thủ lại đã trốn biệt tích. Vụ án đã ngay lập tức được báo cáo lên Ban Giám đốc Công an Hà Nội để xin ý kiến chỉ đạo. Và ban chuyên án đã nhanh chóng được thành lập với sự kết hợp của phòng PC45 và Công an quận Long Biên với sự chỉ đạo trực tiếp của Đại tá Nguyễn Đức Trung, Phó Giám đốc Công an Hà Nội lúc bấy giờ. Rất nhiều mũi trinh sát được thành lập để thực hiện nhiều nhiệm vụ khác nhau. Trong đó, việc lên danh sách các đối tượng nghi vấn phải được thực hiện một cách nhanh chóng để tiến hành các bước điều tra tiếp theo. Với kinh nghiệm chỉ đạo rất nhiều vụ án phức tạp, thì Đại tá Nguyễn Đức Trung lúc bấy giờ đã đưa ra nhận định, ngoài việc đưa các đối tượng trong địa bàn vào danh sách sàng lọc, thì những đối tượng lang thang ở những nơi khác thì cũng cần phải điều tra. Thậm chí ngay cả những trường hợp vừa tới Hà Nội cũng cần phải xem xét kỹ lưỡng. Và bên cạnh đó thì một mũi trinh sát được tỏa đi thu thập thông tin từ quần chúng nhân dân để xác định thời gian bà chủ quán Hương Sen bị sát hại. Và trong giai đoạn đầu của quá trình điều tra, các mũi trinh sát gặp rất nhiều khó khăn. Ngay đến việc xác định dấu vân tay tại hiện trường thì cũng không hề đơn giản một chút nào, vì đây là một quán cà phê và hàng ngày có rất nhiều người ra vào. Tuy nhiên thì các trinh sát xác định chắc chắn trong quá trình gây án, hung thủ sẽ để lại vân tay ở một số điểm rất quan trọng. Và hơn nữa, việc xem xét kỹ nơi để sát nạn nhân sẽ tìm ra được dấu vết ban đầu. Và có tới cả trăm đối tượng được dựng lên để rà soát. Tuy nhiên thì nhận thấy việc điều tra một số lượng lớn đối tượng nghi vấn ở thời điểm đó sẽ rất mất thời gian và kém hiệu quả, thì ban lãnh đạo chuyên án đã quyết định tổng hợp các chứng cứ tại hiện trường để tìm ra kẻ có nhiều nghi vấn nhất. Và mọi công việc đang diễn ra một cách khẩn trương và tỉ mỉ, thì ban chuyên án nhận được một chứng cứ vô cùng quan trọng. Và trong quá trình thu thập thông tin thì các trinh sát đã thu thập được hình ảnh từ máy quay của một số hộ dân bên cạnh quán cà phê và tiến hành sàng lọc kỹ lưỡng những đoạn băng ở đó. Thì các trinh sát điều tra bước đầu đã khoanh vùng được đối tượng nghi vấn. Hiện trường vụ án mạng tại quán cà phê Hương Sen. Xem xét kỹ lưỡng các hình ảnh thì ban chuyên án đã đưa đến kết luận kẻ gây án thì không phải là người trên địa bàn mà là người từ nơi khác tới. Với những thông tin miêu tả của một số người dân sinh sống quanh khu vực hiện trường thì hình ảnh của đối tượng nghi vấn đã được dựng lên. Bằng các biện pháp nghiệp vụ thì chân dung đối tượng được cho là đã sát hại bà chủ quán cà phê đã được hoàn thiện một cách minh bạch nhất. Thủ phạm là một thanh niên ở độ tuổi từ 20 đến 25 tuổi, cao chừng 1m dưới 70, nước da đen, phong người thì vừa phải, tóc cắt ngắn. Và kết hợp với những dấu vân tay bằng chứng để lại tại hiện trường thì các trinh sát đã xác định được chính xác đối tượng tên là Triệu Quân Sự, quê ở Thái Nguyên, sinh năm 1991, sau đó khoảng chừng 6 tiếng đồng hồ từ lúc nhận được thông báo án mạng. Và xác định được chính xác Sự là kẻ gây án thì các trinh sát nhanh chóng lên đường truy tìm đối tượng. Tuy nhiên thì hành tung của Sự vô cùng bí ẩn, vì khoảng gần một tháng gần đây thì đối tượng này thì đã không về nhà. Ngay cả bố mẹ của y cũng không biết con em mình đang đi đâu và làm gì. Bằng kinh nghiệm nghề nghiệp thì các trinh sát đã cho rằng sau khi gây án cướp được một số tài sản, Sự sẽ tìm cách để tiêu thụ, sau đó sẽ chạy về một số nơi có mối quan hệ để lẩn trốn. Và sau khi nhận định được như vậy thì các mũi trinh sát đã nhanh chóng tỏa đi khắp nơi, những chỗ mà Sự có thể lui tới để tiến hành truy tìm. Và mọi công việc đã đều được diễn ra ngay trong đêm ngày 22 và cả ngày 23 tháng 8 năm 2012. Hung thủ xả lưới. Ngay sau khi đã có trong tay tên tuổi, địa chỉ chính xác của Sự thì việc truy tìm đối tượng nghi vấn này cũng không hề đơn giản một chút nào. Sự thì sinh sống ở Đại Từ, Thái Nguyên, và để tìm đến nơi này thì cũng mất một khoảng thời gian khá dài. Chính vì vậy thì lực lượng điều tra đã phải cho một mũi trinh sát ngay trong đêm ngày 22 tháng 8 lên đường về nhà của hung thủ. Tuy nhiên thì sau khi gây án xong thì Sự lại không về nhà ngay mà lại loanh quanh ở Hà Nội cho đến ngày hôm sau. Và để tiêu thụ số tài sản cướp được thì Sự đã bắt xe lên thị xã Tuyên Quang. Và tại đây thì Sự đã bán toàn bộ số nhẫn vàng, khuyên tai cướp được của nạn nhân. Rồi khi có tiền ở trong người thì Sự tiêu pha chơi bời ở Tuyên Quang, rồi bắt xe quay trở lại Thái Nguyên về nhà để tiếp tục lẩn trốn.
Với việc di chuyển bất thường như vậy thì việc cần tìm ra dấu vết của hung thủ gặp rất nhiều khó khăn. Tuy nhiên thì ban điều tra chuyên án đã nhận định bản thân Sự là một kẻ không có nhiều mối quan hệ trong xã hội, nên sau khi gây án sẽ rất ít nơi để có thể y lẩn trốn. Và hơn nữa, trong quá trình gây án thì không bị ai phát hiện, Sự sẽ tự tin rằng mình chưa bị điều tra ra, và trong thời gian ngắn như vậy nên rất có thể sẽ quay trở lại về nhà. Và nhận định của các trinh sát là hoàn toàn chính xác. Sự đã quay trở về nhà để tiếp tục ẩn náu. Tuy nhiên khi tên sát nhân này về tới nhà nằm chưa ấn chỗ thì các trinh sát công an Hà Nội đã ập tới bắt giữ. Lúc bắt giữ thì Sự vẫn còn tỏ vẻ không hề có chuyện gì xảy ra và cho rằng mình bị bắt giữ nhầm. Tuy nhiên trước những bằng chứng không thể chối cãi thì tên hung thủ này đã phải cúi đầu nhận tội và khai nhận toàn bộ hành vi giết người của mình. Và theo như lời khai của Sự thì khoảng đầu tháng 8 năm 2012, Sự bỏ quê về Hà Nội sống lang thang giặt xẻo khắp nơi. Vào buổi trưa ngày 22 tháng 8 thì Sự đi xe buýt từ Mỹ Đình sang Long Biên, và lúc này trong người y có mang theo một con dao gập của Trung Quốc. Và sau khi xuống xe buýt thì Sự đi lang thang dọc những con phố lớn của quận Long Biên, và khi đi qua quán cà phê Hương Sen do chị Nguyễn Thị Xuân Hòa 49 tuổi làm chủ thấy rất vắng vẻ, Sự đã bước vào. Sau khi gọi nước uống và hoa quả, Sự quan sát thấy có mỗi một mình chị Hoa ở quán nên đã nảy sinh ý định giết người cướp của. Quan sát thấy chị Hoa đi vào trong khu vực nhà vệ sinh, Sự đã đi theo, rồi bất ngờ từ phía sau y dùng con dao mang theo đâm một nhát vào cổ, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ. Và thấy chị Hoa đã làm gục hẳn thì Sự sáo nhẫn hoa tai, rồi lục soát khắp người lấy điện thoại và tiền của chị Hoa rồi bỏ trốn. Và sau khi gây án xong thì Sự đã đi xe về khu vực Cầu Giấy thuê nhà nghỉ, rồi thay quần áo. Tiếp đó thì y mang theo con dao gây án ra sông Hồng để vứt và tìm đến một cửa hàng bán những chiếc điện thoại đã cướp được. Sau đó thì Sự bắt xe khách về Tuyên Quang. Tại đây thì y đã bán được chiếc nhẫn được giá là 12 triệu đồng. Sau đó thì y tiếp tục đi xe về Thái Nguyên rồi bán đôi hoa tài. Và sau khi tiêu thụ xong số tài sản cướp được, Sự quay trở về nhà để lẩn trốn thì đã bị công an bắt giữ. Và tại cơ quan điều tra thì theo lời khai của Triệu Quân Sự thì nguyên nhân vụ việc là do y nợ tiền của một người bạn đến hẹn phải trả nên đã nảy sinh ý định đi cướp. Và nhận xét về vụ án này, Đại tá Nguyễn Đức Trung thời điểm đấy cho rằng đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp và vô cùng ghê rợn. Tuy nhiên với tinh thần trách nhiệm cao thì các trinh sát điều tra đã nhanh chóng tìm được hung thủ và bắt hắn về quy án. Và đây có thể coi là một chiến công rực rỡ của lực lượng cảnh sát điều tra, vì trong một thời gian rất ngắn, một vụ án rất phức tạp đã được khám phá và tên hung thủ giết người man dợ đã phải chịu án đền tội. Dùng thiết bị bay không người lái Flycam truy tìm phạm nhân vượt ngục lẩn trốn trên đèo Hải Vân. Lực lượng chức năng đã phải sử dụng đến cả Flycam để bay khắp nơi tìm kiếm phạm nhân vượt ngục. Hiện tên này đang lẩn trốn ở đèo Hải Vân. Vào khoảng 15 giờ 45 phút chiều ngày 6 tháng 6 thì bộ đội biên phòng thành phố Đà Nẵng đã được phép sử dụng Flycam để bay hỗ trợ truy tìm phạm nhân Triệu Quân Sự, 29 tuổi, trú ở tỉnh Thái Nguyên, bỏ trốn của trại tạm giam T10 của quân khu 5 đóng tại tỉnh Quảng Ngãi, hiện đang lẩn trốn ở đèo Hải Vân. Lực lượng chức năng đã phải dùng tới Flycam không người lái bay ở các khu vực đồi rẫy người dân đã chặt, đã phát quang và các khu vực rộng rẫy rừng Hải Vân để tìm kiếm phạm nhân này. Và theo như Đại tá Phó Tín, Phó Chỉ huy Bộ trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh thành phố Đà Nẵng cho biết, trong hôm 6 tháng 6 thì đơn vị đã triển khai một thiết bị Flycam để truy tìm phạm nhân, và nếu cần thiết thì sẽ triển khai thêm một số thiết bị nữa để phục vụ công tác truy tìm. Chúng tôi cho bay từng địa điểm với phạm vi từ 200 đến 500 mét để tìm kiếm và sẽ di chuyển nhiều vị trí từ chân đèo Hải Vân xuống phía dưới Đà Nẵng đến địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế để tìm kiếm phạm nhân. Đại tá Tín thông tin với nhóm phóng viên. Vị này cũng cho biết thêm, ngoài bay Flycam thì đơn vị cũng đang chốt tại tất cả các điểm đèo, băng rừng tìm kiếm phạm nhân và cho tàu tuần tra chạy dọc chân núi Hải Vân. Và cũng trong sáng ngày 6 tháng 6 thì Đại tá Trần Mưu, Phó Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng thông tin thêm, các lực lượng như là cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông, một số đội nghiệp vụ của Công an quận Liên Chiểu và rất nhiều các đơn vị khác không còn có mặt tại khu vực đèo Hải Vân, và ở dọc tuyến đường đèo thì vẫn còn duy trì một chốt chặn là lực lượng trinh sát tuần tra. Chúng tôi đang quyết tâm rất lớn trong việc truy bắt đối tượng này. Hiện nay thì cả lực lượng cảnh sát công khai có mặt tại hiện trường cũng đã rút. Tuy nhiên thì lực lượng trinh sát để bắt phạm nhân truy nã đặc biệt thì vẫn tiếp tục ở lại để phối hợp truy bắt, Đại tá Mưu thông tin thêm.
Và trước đó thì chiều ngày 5 tháng 6, Đại tá Mưu đã trực tiếp đến khu rừng Hải Vân, chính là nơi phạm nhân Triệu Quân Sự, 29 tuổi, trú tại tỉnh Thái Nguyên, bỏ trốn khỏi trại tạm giam T10 của quân khu 5, đóng tại thành phố Quảng Ngãi để lẩn trốn. Và có mặt tại khu vực đèo Hải Vân thì Đại tá Mưu cũng nhận định ở đây thì có địa hình rất hiểm trở. Tuy nhiên thì do có nhiều đồ rẫy của người dân đã khai quang, thì đêm ngày hôm trước ngày 4 tháng 6 thì trăng rất sáng, nên rất có thể phạm nhân này đã di chuyển một quãng đường rất xa để tẩu thoát khỏi đèo. Phó Giám đốc Công an Đà Nẵng nhận định đối tượng Sự là phạm nhân có tiền án giết người, từng là quân nhân nên đặc biệt nguy hiểm và rất có khả năng sẽ tiếp tục gây án để tìm cách bỏ trốn. Việc truy tìm Sự do quân khu 5 làm chủ công, còn Công an Đà Nẵng có nhiệm vụ là phối hợp để tiếp sức. Và ông đề xuất lực lượng tìm kiếm khi phát hiện ra Sự, nếu phạm nhân chống đối thì sẽ phải dùng biện pháp mạnh là tiêu diệt tại chỗ. Triệu Quân Sự là phạm nhân trốn khỏi trại tạm giam T10 quân khu 5 ở Quảng Ngãi vào ngày 3 tháng 6 bằng cách treo tường rào ở khu biệt giam. Người này đã bị Tòa án Quân sự quân khu 1 ở Thái Nguyên tuyên án tù trung thân về các tội danh giết người, cướp tài sản và đào ngũ, và đã trốn khỏi nơi giam giữ. Và đây là lần thứ hai thì phạm nhân trốn khỏi nơi giam giữ. Và đến khoảng 16 giờ chiều ngày 4 tháng 6, lực lượng chức năng chốt dưới chân đèo Hải Vân đã phát hiện ra Sự chạy xe máy hiệu Sirius, biển kiểm soát là 76X62978 đi lên đèo. Sau đó chị tăng ga bỏ chạy lên đèo khoảng 2 cây số thì tên này vứt xe ngay ở lề đường và leo bộ lên trên đồi chạy trốn vào trong rừng. Và từ tối ngày 4 tháng 6 đã có hơn 100 người thuộc các lực lượng điều tra hình sự, quân khu 5, công an thành phố Đà Nẵng, bộ đội biên phòng, cảnh sát cơ động, bộ chỉ huy quân sự thành phố giáo diết để truy bắt, nhưng hiện tại thì vẫn chưa thấy phạm nhân này.